And yesterday I shared with you as a human being, it is extremely helpful, have an intention, have a motivation to live our lives at least minimum intentionally, deliberately, with the choice, not cause harm to others, others' bodies, others' emotions, others' possessions, status, and so forth. And that is something I would strongly encourage you to set that kind of motivation in a daily lives in the morning. Whether we have a spiritual or religious religion have or not, it doesn't matter. As a human beings, living in that kind of life, and to live that kind of life very intentionally, very deliberately, very consciously, is very different. Society or the condition creates to live that kind of life. Như hôm qua tôi đã chia sẻ với các bạn rằng đời người đó sẽ vô cùng là hữu ích và hữu dụng nữa nếu như chúng ta dùng được những cái gọi là cái tâm lý, những cái ý định, những cái động cơ mà chúng ta dùng những cái động cơ đó nó hữu ích ý, thì để mà sống cuộc đời của chúng ta ấy thì ít nhất là chúng ta phải có được một cái chọn lựa tối thiểu, đó là chúng ta luôn luôn chọn là không bao giờ gây tổn hại cho người khác, không bao giờ gây tổn hại về cảm xúc của người ta, về những cái gì người ta sở hữu, về cuộc sống của người ta, thì chúng ta sẽ có thể là sống theo cái là không bao giờ tổn hại là cái tối thiểu. Và tôi rất là khuyến khích các bạn là trong cuộc sống hàng ngày cũng như là vào buổi sáng, các bạn hãy phát khởi những cái động cơ, làm sao mình xác quyết cái động cơ mình sống cái ngày hôm đó thật là tốt đẹp. Là cái điều này ấy, nó không phụ thuộc vào việc là bạn có tôn giáo hay là không, nó không vấn đề gì cả. Mà khi bạn là một con người sống một cuộc sống mà mình có những cái cống hiến, có những cái ý thức, có những cái gọi là những cái ý thức và cống hiến trao đi như vậy ấy, thì cái trong xã hội ấy, cuộc đời như vậy sống nó sẽ là một cái cuộc đời mà nó rất là đấy là những cái cách mà chúng ta có thể sống một cuộc đời rất là ý nghĩa. Sometimes society creates that kind of conditions. For example, when I was in London, my immediate impression, the people queue for the bus, public bus. They don't push to get into the bus. They queue. And if they are elderly people, they will let them go first and then follow. So when I saw that, I thought, how nice, how amazing. But then when I think about the background, why they do that, is it deliberately they want to do that,
or the condition creates, they are able to do that. Đôi khi trong cuộc sống xã hội ấy, thì chúng ta thấy xã hội có thể là những cái điều kiện mà tạo nên cho chúng ta những cái cách, ví dụ như khi mà tôi ở bên London ấy, thì tôi có những cái ấn tượng mà nó rất là có những cái ấn tượng như này, có những cái điều mà nó làm cho tôi ấn tượng ngay lập tức. Ví dụ như ở bên đó chẳng hạn như khi mà người ta làm một cái gì đi vào xe buýt hay là đi gì đó, họ không có chen lấn nhau mà họ xếp hàng. Và khi họ xếp hàng thì nếu họ thấy những người lớn tuổi thì họ sẽ để cho những người lớn tuổi đi trước, ưu tiên lên. Đấy thì tôi thấy cái điều đấy nó mới thật là tuyệt vời và nó rất là gọi là thấy rất là thú vị. Thế thì cái thực sự là tôi cũng hỏi là tất cả những người đó họ muốn làm như vậy, họ đấy là cái việc mà họ muốn làm, hay là cái điều kiện của xã hội đã giúp họ, đã làm cho hình thành cho họ cái việc họ phải làm theo cách đó. When we observe closely, then it is very clear. There are several factors. The first one is the street where I pick up my bus to go to the temple there where I was working. Every 3 minutes, there's a bus. In India, nowadays a little bit better. Every 1.5 hours, every 2 hours, there's one bus. So that condition, the Londoner are able to wait next bus if they couldn't get into, because they wait only 3 minutes. But in India, you can't. If you miss that bus, you have to wait 1.5 hours, 2 hours. So that condition make them to behave in that way. So, another example, when I was in London, in my early time in London, Bosnia War took place. And when I read the newspapers, when I look at the televisions, watch the documentary, many of these villages, Muslim, Christian, they live side by side for generations. Some are very close friends. They didn't kill each other for generations. But when conditions change, they start to kill each other. So, intentionally, deliberately, with the choice, if we live our life, not causing harm to others, that is really, really very, very, what you call the trustworthy. Then we can trust to those people. Those people can live very peacefully with us. So yesterday's my first point that I suggest you is, in the morning, set that motivation. I, as a human being, today, on 22nd of December, Tuesday, I will live my life intentionally, deliberately, will not cause harm to others. Set that motivation. That's what I suggest. Today I want to add a little bit on top of that. That I already mentioned yesterday. I'm just reminding you to make sure you have got it. Now the morning set motivation. During the day, very briefly, every now and then, when you are answering your email, sending
social media, whatever message, just briefly remind yourself what kind of motivation that you have set in the morning. That is like a, if you have sow a seed, nice, beautiful, delicious vegetable or beautiful flower, if you sow a seed, if you pour the water, it will grow. Similar to that, during the day, every now and then, very briefly, just few seconds to remind yourselves. Then if you do that, that motivation will stay all the day. Very, very helpful. Nếu như các bạn quan sát ấy, thì các bạn sẽ thấy một số những cái việc mà nó rất là rõ ràng. Ví dụ như khi mà tôi đi xe buýt đến tu viện thì thường thường ở bên Ấn Độ ấy, ngày nay thì nó đỡ hơn, nhưng mà cái thời đó ấy, ở Ấn Độ là phải khoảng 2 giờ mới có một chuyến xe buýt. Thế thì người London ấy, tại sao họ lại có thể xếp hàng từ tốn rồi nhường nhau? Là bởi vì người London thì họ chỉ chờ đợi có khoảng 3 phút thôi là có một chuyến xe buýt. Tức là nếu họ lỡ cái chuyến xe buýt này thì chỉ chừng độ vài phút sau là họ lại có một chuyến xe buýt khác. Nhưng mà người Ấn Độ thì khác. Nếu như họ mà lỡ cái chuyến xe buýt đó thì họ sẽ phải chờ ít nhất là 1 tiếng 30 phút đến 2 tiếng nữa mới có xe buýt, một chuyến xe buýt tiếp theo. Thế thì chính vì thế nên là cái điều kiện, cái hoàn cảnh nó sẽ quyết định cái thái độ hành xử của con người. Thế thì ví dụ như khi mà tôi xem phim rồi tôi xem những cái tài liệu với lại những cái báo chí mà nói về những cái cuộc gọi là những cái mà thảm sát ở cái vùng Jammu ấy, thì cái vùng đó ấy là có những cái làng mà của người Hindu với lại người Muslim là người Hồi giáo ấy, họ ở với nhau không biết bao nhiêu đời nay rồi. Họ ở làng nọ, ở sát bên cạnh làng kia, rất là thân thiện, rất là bạn bè. Họ chưa từng bao giờ mà có những cái vấn đề mà gọi là chiến đấu hay là giết chóc nhau, dù là họ có cái họ là những cái theo những cái tôn giáo khác nhau, nhưng mà họ sống rất hòa thuận, rất là thân thiện. Nhưng mà khi cái điều kiện sống, cái hoàn cảnh sống nó thay đổi, khi mà chỉ cần một cái điều kiện nó thay đổi thôi thì họ lại giết nhau, giết chóc nhau, thảm sát nhau. Thế thì cái điều mà chúng ta phải xác định trong cuộc sống là chúng ta luôn luôn có một cái giữ xác quyết cái tâm ý của mình, là trong cuộc sống chúng ta chọn lựa, chúng ta sống không bao giờ gây tổn hại đến người khác, là cái điều rất là quan trọng. Là vì vậy, tức là trong mọi hoàn cảnh, dù cho điều gì diễn ra, nhưng tâm ý của ta xác quyết là ta không làm những điều tổn hại đến người khác. Thế thì đó là nếu như chúng ta xác quyết như vậy, chúng ta sống như vậy, thì làng nọ làng kia, người nọ người kia sống với nhau, chúng ta sẽ có thể có cái sự tin cậy ở nhau. Chúng ta tin tưởng là người khác sẽ không làm hại mình, vì mình đã xác quyết của mình không làm hại người khác. Và khi mình xác quyết như vậy, mình sẽ được sống trong một cái sự an bình, hòa bình, bởi vì mình biết là không ai làm hại đến nhau cả, và xác quyết là không làm hại đến nhau dù chuyện gì xảy ra, dù bất cứ hoàn cảnh nào. Thế thì chính vì thế nên các bạn cần là mỗi sáng, như tôi đã chia sẻ với các bạn, mỗi sáng dậy các bạn hãy phát khởi cái động cơ đúng đắn của mình cho cái ngày hôm đó. Ví dụ như các bạn sẽ nói là hôm nay là buổi sáng, hôm nay là ngày 22 tháng 12 và tôi sẽ sống vào ngày hôm nay. Tôi xác quyết là tôi sẽ không làm bất cứ điều gì tổn hại đến người khác. Và cái điều quan trọng là chúng ta luôn luôn cứ nhắc nhở mình. Sự nhắc nhở đó nó rất là quan trọng. Và tôi ở đây tôi nói lại điều này cũng để nhắc nhở các bạn. Mỗi sáng các bạn hãy gọi là phát khởi và xác quyết cái động lực sống của mình. Và trong suốt cả ngày hôm đó, các bạn hãy thường xuyên là gọi là dành những cái khoảnh khắc ngắn ngủi cũng được, tự nhắc nhở mình là ngày hôm nay mình sẽ sống với một cái động cơ tốt đẹp, thiện lành. Mình sẽ không làm bất cứ một điều gì tổn hại đến người khác. Thế thì tại vì sao
và chúng ta tự nhắc nhở mình là suốt cả ngày đó mình cứ nhắc nhở là sáng nay mình đã xác quyết cái động cơ của mình rồi đó, mình đã xác lập cái động cơ sống của mình là mình không gây bất cứ một cái tổn hại nào. Và cũng với cái sự nhắc nhở như vậy, các bạn hãy dùng nó cho tất cả, để mà đưa vào tất cả những việc các bạn làm. Khi các bạn đánh một cái tin nhắn, đánh một cái thư, trả lời một cái email, trả lời một cuộc điện thoại, các bạn hãy tự nhắc là mình không làm gì để gây tổn hại đến người khác, không gây tổn hại đến cảm xúc người khác, vân vân. Và cũng giống như là những cái bông hoa mà chúng ta thấy nó tươi thắm là bởi vì mỗi ngày người ta đều tưới nước cho nó ấy, thì nó mới tươi được. Thì chúng ta cũng vậy, nếu như chúng ta cứ thường xuyên nhắc nhở mình về cái động lực sống đấy của mình, về cái động cơ sống đấy của mình cả ngày, thường xuyên nhắc đi nhắc lại với mình như vậy ấy, thì nó sẽ rất là hữu ích, nó sẽ rất là có tác dụng. When we live our life according to that kind of intention not deliberately, intentionally, with choice, not going to cause harm to others. When we live our lives according to that kind of intention, our children, our partners, parents, neighbors will feel that. Even animal will feel that. And that is our contribution to the humanity, to the society. That means, sometimes people think, oh, I'm just one. What will make difference if I live life like that? What will make difference? I'm just one person, very small, nothing. Sometimes people have that kind of thought. That is wrong. That is wrong. Individually, make group. Group, society comes from individuals. In this room, we say this evening, a group of people gathered. That group of people comes from individual, one by one. Therefore, if we individually live our life in that manner, that will make difference. Also, as I said, our children, our parents, our partners, our neighbors will pick up that kind of positive way of living. They will pass down to the next generations and generation after. So, being born as a human, we are born as a human. We are not born as just consumer. Just consume, then leave after 80, 90 years, nothing. We are not born in that manner. Though we need food, we need shelter, we need medicine, we need money and all those things. But our being born as a human is not just to collect those things and consume. So it is very, very helpful and useful, because what I've noticed here, this is my third or fourth evening giving talks in different places. Many younger generations coming forward to learn, more inequalities, not just material collections. I think that's very, very positive sign. So therefore, that's what I've shared yesterday, and I want to add a little bit on that, and with that, I would encourage you to set that kind of motivation every morning and during the day. Remember that motivation
and try to live your lives according to that motivation. Some days it will fail, no doubt. We are living in a real world, not in an ideal world. Some days it will fail. When it fails, accept it. Not to be too disappointed. Acknowledge you fail, but next day try again. Like those world famous athletes, 100-meter runner, 1,500 meters runner, or marathon runners, they fail many times, but someday eventually they succeed. Those are just short-term goals. We are talking about long-term goals. Some days fail, accept it. Not beat yourself. Oh, I'm bad, I failed, I didn't manage to live according to my motivation. No. Just say, okay, today I failed. Tomorrow I'll pick up again. That's important. Yeah. Khi mà chúng ta sống cuộc đời mình ấy theo đúng cái gọi là tâm ý mà chúng ta đã xác quyết, là chúng ta chọn là chúng ta không bao giờ làm tổn hại đến người khác ấy, và nếu chúng ta sống theo cái cách đó ấy, thì con cái khi mà chúng ta sống theo cái cách như vậy ấy, thì tức là khi chúng ta đã xác quyết cái động cơ và chúng ta sống đúng như vậy, thì chúng ta sẽ chọn lựa là chúng ta không làm tổn hại người khác. Và khi chúng ta sống cuộc đời của mình như vậy ấy, không tổn hại đến người khác, thì tất cả những cái con cái, hàng xóm, hay thậm chí là những cái con thú vật xung quanh chúng ta, nó cũng cảm nhận được. Và đó là cái cách mà chúng ta đóng góp cho xã hội, đóng góp những điều tốt đẹp cho xã hội. Đôi khi chúng ta sẽ có thể nghĩ rằng là ôi, nếu chỉ có một mình tôi sống như vậy thì nó cũng đâu có nhiều lợi ích gì đâu. Mọi người đâu có sống như vậy đâu, có một mình tôi nó cũng chẳng thay đổi gì. Nhưng mà khi mà một cá nhân sống như vậy ấy, và nhiều cá nhân thì sẽ có thành một nhóm người. Và nhóm người thì có một nhóm người, mà nếu có nhiều nhóm người thì nó sẽ thành một cái cộng đồng xã hội. Và ví dụ như ở đây chúng ta có một nhóm và chúng ta cùng đến đây ngày hôm nay. Chúng ta đến từng cá nhân một đứng đây, mỗi người đến đây thì nó mới thành một nhóm, đúng không? Thế nếu như chúng ta mà sống theo cái gọi là sống cái cuộc đời mình theo một cái cách tốt đẹp ấy, thì cái gọi là cả gia đình, cả những cái người láng giềng cũng sẽ học theo cái cách sống đó của chúng ta. Họ cũng sẽ ảnh hưởng chứ, họ cũng sẽ đi theo cái cách sống của chúng ta. Và cái cách sống đó nó sẽ được, khi người ta đã sống như vậy, chắc chắn là con cái, những thế hệ sau nó cũng có những cái ảnh hưởng, và nó sẽ truyền được về sau này, nếu như những cái cách sống mà mình không gây tổn hại đó. Chúng ta sinh ra làm con người, chứ chúng ta không phải sinh ra để làm những cái gọi là khách hàng tiêu dùng. Lúc nào chúng ta cũng phải dùng cái này, dùng cái kia. Đấy. Tất nhiên là chúng ta cần một nơi ở, chúng ta cần thuốc men, chúng ta cần tiền bạc, chúng ta cần quần áo. Nhưng mà chúng ta sinh ra là một con người, chứ không phải là sinh ra là một người để đi chỉ nhặt nhạnh và vun vén để có được tất cả những cái đồ dùng đó, tất cả những cái vật chất để sử dụng đó. Không, chúng ta không phải là cái người, chúng ta không phải là chỉ là người tiêu dùng, chúng ta là những con người. Thế thì chúng ta không phải sinh ra để đi gọi là chỉ có tích lũy những cái vật chất, không phải. Và khi mà có những cái nơi mà thầy nói rằng là thầy thấy người ta không quá quan tâm đến chuyện là tích lũy vật chất ấy, thì nó lại là một cái dấu hiệu tốt. Và với những gì mà hôm nay thầy chia sẻ ngày hôm qua, thì ngày hôm nay thầy nhắc lại và thầy thêm một chút, bổ sung thêm một chút, và khuyến khích tất cả các bạn, rất khuyến khích các bạn là
học cách là mỗi sáng chúng ta hãy phát khởi và xác quyết động cơ sống của chúng ta và tự nhắc nhở mình và hãy sống đúng theo cái động cơ mà mình đã phát khởi đó. Sẽ có những ngày mà bạn phát khởi động cơ nhưng bạn thấy là mình không làm được. Nó rất là bình thường. Nếu như mà như vậy thì ngày hôm sau bạn hãy nỗ lực áp dụng lại. Và các bạn cũng thấy là có những cái người mà họ, ví dụ như họ làm những cái việc gì đó trước khi đó họ đã bị rất nhiều lần họ không làm được cho đến khi họ làm được. Thì chúng ta đừng có đặt cái mục tiêu là nó chỉ là ở trong cái ngắn hạn, mà trong cái dài hạn, tức là có lúc chúng ta làm được, có lúc chúng ta không làm được, nhưng chúng ta luôn luôn cố gắng, luôn luôn xác định, luôn luôn nhắc nhở. Thế thì còn ngày nào mà chúng ta không làm được thì chúng ta hãy chấp nhận nó. Đừng quay lại bảo là ôi chán quá, mình lại không làm được, mình lại không ra gì, mình chắc mình làm không nổi. Đừng để mình rơi vào những cái trạng thái tiêu cực đó. Nếu một ngày chúng ta làm không được, chúng ta xác quyết về cái động cơ của chúng ta không gây tổn hại, nhưng ta vẫn hành động nó không đúng theo như vậy, ta sống không đúng theo như vậy, thì ngày hôm sau ta nhận ra điều đó và ngày hôm sau ta hãy lại nỗ lực áp dụng lại và áp dụng lại theo cái động cơ đó và cách sống tốt đẹp đó. Oh yeah. Then, because our main topic last night and this evening is related to the teachings of the Buddha Dharma, Four Noble Truths. So, because of that, and myself and many of you follow the teachings of the Buddha, then it is, as I mentioned yesterday, it is important oneself as a follower of the Buddha, then all the time to remember Buddha is our teacher, mentor, all the time. Though historical Buddha physically not here on this planet right here now on the 21st century, but his energy is still on this planet. So therefore, all the time, morning, during the day, in the evening, to remember, I'm a Buddhist, Buddha is my teacher, mentor. If you recall that, Buddha is your teacher, our teacher, then when we start to do something not good, when we start to think something not really right, that may help. Buddha is my teacher, I can't do that. So that is the meaning of taking refuge in Buddha. Because recalling Buddha as your teacher, that recollection helps us to restrain, to refrain from the wrongdoing. Bởi vì cái chủ đề chính của chúng ta tối hôm nay là nó liên quan đến cái lời dạy của Đức Phật, bài dạy về Pháp Tứ Diệu Đế. Rất nhiều chúng ta là học theo những cái lời dạy của Đức Phật. Và như tôi đã nhắc nhở, tôi đã đề cập đến vào ngày hôm qua, thì khi chúng ta đi theo Đức Phật thì luôn luôn mọi thời gian chúng ta đều phải tự nhắc nhở mình là ta quy y Phật, ta đi theo Đức Phật, thì Đức Phật chính là thầy của chúng ta. Dù rằng Đức Phật không còn hiện hữu thật sự bằng cái cơ thể vật chất ở đây và bây giờ, nhưng cái năng lượng của Đức Phật
vẫn còn ở đây, vẫn còn ở đó. Cho nên tất cả những cái chúng ta luôn luôn là lúc nào cũng phải tự nhắc nhở mình, tôi là một Phật tử, Đức Phật là thầy của tôi. Và cái điều đấy thì mỗi khi chúng ta bắt đầu làm một việc gì đó không tốt hoặc là nó không thật sự đúng đắn thì nó sẽ giúp ích cho chúng ta. Vì chúng ta nói là Đức Phật là thầy của tôi dạy tôi thì tôi không thể nào mà làm những cái việc như thế này như thế kia được. Và đó là cái cách mà nó sẽ giúp chúng ta từ bỏ những cái gọi là sai lầm của chúng ta. Then Dharma teaching. In Tibetan, Chö, Dharma. In Tibetan translated as a Chö. Chö has a connotation of transformation. So our current mental attitude, thoughts, emotions, then behaviors, which are not pleasant, which are not constructive, these attitude, mental states, emotions, and behaviors need to change, need to transform into positive, constructive, healthy. So the teaching, Dharma, is the method to change, to transform. So when you think about Dharma, think about concentration, which we briefly touched yesterday, which I'm going to do this evening. Think about ethics. Think about wisdom. These are the tools that will change our wrong behaviors, our unhealthy mental states, such as anger, jealousy, envy. These unhealthy mental states to transform into healthy, constructive, such as love, compassion, patience, tolerance, to tune into, to transform into that kind of mental states, then the tool is concentration, ethics, and the wisdom. So that is called Dharma. So all the time, when you think about Dharma, that is the means, methods that I should apply in my daily lives. Application, like in a computer program. If you want to create something, you have an application to create these particular things. Same. What you have to hear, application, concentration, ethics, and the wisdom. These are the application. Where to apply? Apply to our mental states. For what? To reduce those unhealthy mental states, to enhance, to further cultivate those healthy mental states. So when you say, I take refuge in Dharma, what should you think? What should we feel? We should feel, I will apply these three in my daily lives. If we do that, then we get the real refuge. We got the real refuge. Buddha, as a refuge, simply teacher. Sangha, the third one, as a refuge, simply supporter. The actual refuge, the main refuge, is Dharma. Like a person who is not well, go to see the doctor, have the nurse
but the actual illness is cured by the medicine, not by the doctor, not by the nurses, but by the medicine. Similar to that, Dharma is the actual refuge. Buddha is refuge as a teacher, Sangha as a refuge, as a supporter while we are in the journey. The main refuge is the Dharma. That means concentration, ethics, and the wisdom. Khi chúng ta nói là về pháp, pháp nghĩa là những lời dạy, thì trong tiếng Tạng có chữ là chơ. Thế thì chơ nghĩa là chuyển hóa. Thế thì khi mà chúng ta có những cái gọi là thái độ và những cái hành xử của tâm thức của chúng ta ấy, nó có những cái suy nghĩ, tư duy, hành xử là nó không được gọi là thiết lập, nó không được, nó linh tinh, thì nó cần phải được thay đổi và nó phải được chuyển hóa để trở thành những cái suy nghĩ mà nó được gọi là lành mạnh và nó được gọi là gọt giũa, được thiết lập, nó được thiết lập như vậy, chứ không phải là tự nó lộn xộn lung tung. Thì khi mà các bạn nghĩ đến pháp ấy, thì các bạn suy nghĩ về cái gọi là thứ nhất là định tâm, thứ hai là đạo đức, thứ ba là trí tuệ. Tức là định tâm, đạo đức và trí tuệ là pháp mà sẽ giúp các bạn thay đổi cái tâm thức của các bạn trở nên để có được một cái trạng thái tâm thức nó lành mạnh, và nó có thể chuyển hóa để giúp các bạn từ cái sự lành mạnh đó nó mới có được một cái tâm từ bi và cảm thông, và gọi là có được cái sự định tâm. Cho nên là cái khi mà chúng ta nói về pháp là chúng ta luôn luôn đầu tiên chúng ta phải nghĩ đến đó là về định tâm, về đạo đức và về trí tuệ. Thế thì khi chúng ta luôn luôn là lúc nào chúng ta cũng nghĩ đến đạo pháp là chúng ta nghĩ đến cái phương pháp và những cái phương tiện mà chúng ta đã được dạy, chúng ta đã được học, để mà chúng ta nói rằng tôi sẽ áp dụng tất cả những cái phương pháp đó, những cái phương tiện đó, những cái cách làm đó trong cái cuộc sống hàng ngày của tôi, trong cuộc đời của tôi. Cũng giống như các bạn áp dụng đó, giống như là các bạn lập trình ở trong cái tâm thức của mình, cách nó hành xử, cái thái độ, cách phản ứng của nó như thế nào, tư duy của nó ra sao, chúng ta lập trình cho nó. Thì nếu như mà các bạn đã gọi là áp dụng vào cái trạng thái tâm của mình ấy, thì các bạn sẽ càng làm cho cái tâm đấy nó lại càng ngày nó càng lành mạnh, và cái sự lành mạnh đó nó lại càng trở nên là vững chắc hơn. Thế thì khi mà ta nói là con xin quy y pháp, thì các bạn nhớ là đó là ta nói là ta sẽ áp dụng tất cả những phương pháp mà từ lời dạy của Đức Phật đó để chúng ta áp dụng vào cuộc sống thật sự, cuộc sống hàng ngày. Và đó chính là cách mà bạn quy y pháp. Thế thì khi chúng ta nói tôi quy y Phật, thì các bạn quy y Phật chỉ là quy y Đức Phật như một vị thầy thôi. Còn khi các bạn nói quy y Tăng, cái quy y thứ ba, quy y Tăng Bảo, thì Tăng Bảo chỉ là nơi để gọi là trợ giúp cho các bạn, một hình mẫu để các bạn có thể gọi là được trợ giúp thôi. Nhưng cái quy y chính yếu là trong ba cái quy y Tam Bảo, thì quy y Phật Pháp Tăng, thì cái quy y Pháp là cái quy y chính yếu, trọng yếu nhất. Cũng giống như khi một người bệnh mà họ đi gặp bác sĩ hay là y tá ấy, thì gặp bác sĩ y tá cũng rất là tốt, nhưng cái bệnh của các bạn ấy thì nó chỉ có thể được gọi là điều trị được khỏi bằng thuốc, bởi vì thuốc mới là chính yếu. Thế thì nếu như bạn chỉ gặp bác sĩ mà không có thuốc, không uống thuốc, nó cũng không khỏi bệnh được. Cho nên cái quy y chính yếu của chúng ta là quy y Pháp, quy y đi theo lời dạy của Đức Phật, là Pháp là lời dạy của Đức Phật. Thì khi chúng ta quy y Pháp, chúng ta phải nhớ là chúng ta nhớ đến ba cái điều là: thứ nhất là chúng ta phải có một cái sự định lực,
tĩnh tâm. Đấy, cái thứ hai nữa là phải có đạo đức, thứ ba là phải có trí tuệ. So, as a human beings, how should we set our motivation? As a Buddhist, we should set motivation to recall Buddha as our teacher, Dharma as an application, Sangha as a supporter. So all the time to remember. And as I briefly mentioned yesterday, regardless of different lie and what's called the ups and downs that we have in our lives, some days, some weeks, some years, very healthy, very successful, everything goes well. Some days, some weeks, not very helpful, not very successful, not very healthy. Oneself, one's own families, colleagues. That is the reality of life. Life is not going to come all the time good. Same life is not going to come all the time difficult. There's always ups and downs. In that ups and downs movement, life that we have, as a Buddhist, we should hold the three refuge, Buddha, Dharma, Sangha, as my refuge. When things are going very well, Buddha is my teacher, Dharma is my application, Sangha is my supporter. When things are going not well, same. Not changing. Our human nature, we tend to go to pagodas and prayers, incense offerings, when things are not going well. But when things are going well, we start to forget going to pagoda, saying prayers, and so on and so forth. That is a clear sign our trust in three jewels, Buddha, Dharma, Sangha, is not that strong. Not that strong. So, as His Holiness the Dalai Lama says very often, if you want to become a Buddhist, then become a sincere, honest Buddhist. Not, that kind of, I will not use that English word. Anyway, Nếu như chỉ gọi là với tư cách là một con người thì chúng ta cần phải xác lập cái động cơ sống, là chúng ta xác lập động cơ sống tốt và không gây tổn hại. Còn nếu như khi chúng ta là một Phật tử thì chúng ta cần xác định cái động cơ sống của chúng ta là chúng ta sẽ quy y đi theo Phật, Pháp và Tăng. Chúng ta đi quy y Phật như là vị thầy của chúng ta, như quy y Pháp như là những cái phương pháp sống của chúng ta, và quy y Tăng như là cái hình mẫu hỗ trợ cho chúng ta. Thì cuộc sống ấy thì nó luôn luôn là gọi là biến động, là nó có những cái thăng trầm của nó. Mỗi ngày, mỗi tuần, vài tuần, vài tháng, vài năm, nó luôn luôn có những cái biến động như vậy. Có những cái ngày, có những cái tuần, có những cái năm thì mọi việc có vẻ là diễn biến rất là thuận lợi, rất là thành công, và chúng ta cũng cảm thấy là mọi thứ chúng ta cũng thấy rất là khỏe mạnh. Nhưng mà một số những cái ngày khác, tuần khác, năm khác nó lại không như vậy. Chúng ta có những cái trở ngại, chúng ta có những cái vấn đề này, vấn đề kia. Thì đó là sự thực của cuộc sống. Cuộc sống nó là như vậy. Bởi vì cuộc sống nó không phải lúc nào cũng ngày nào mọi thứ đều, ngày nào, năm nào, tháng nào mọi thứ đều tốt đẹp. Cũng như cuộc sống không phải ngày nào, tháng nào, năm nào mọi thứ đều tồi tệ.
mà cuộc sống là nó có những cái biến chuyển, nó có những cái biến chuyển của nó, từ cái chuyện này chuyển sang chuyện khác, việc tốt việc xấu nó cứ diễn biến như vậy. Thế thì cái chính yếu của chúng ta là chúng ta phải giữ cái tâm mình là mình luôn luôn nhớ là Đức Phật là vị thầy của mình, Pháp là cái cách mình sẽ áp dụng, mình sẽ làm theo trong cuộc sống, và Tăng mới là cái hình mẫu để mà mình học theo, để mà mình làm theo. Thế thì nó sẽ nếu như chúng ta không thay đổi thì cái gọi là cái bản chất của cái con người của chúng ta, nó nếu chúng ta mà không có những cái thay đổi đó thì cái bản chất của cái đời người nó cũng không có gì thay đổi. Ví dụ như khi mà chúng ta có gặp những cái khó khăn, những cái trở ngại, những cái gì đó chúng ta buồn chán nọ kia, không được cảm thấy không được tốt, thì chúng ta mới đến chùa cúng dường rồi thắp hương nọ kia. Nhưng mà khi mà chúng ta thấy mọi cuộc sống của mình nó ổn thỏa, nó bình thường, nó ổn thỏa ấy, thì chúng ta lại chả có nhu cầu đến đó, và chúng ta cũng quên mất là chúng ta cũng không cần phải nghĩ là mình là Phật tử hay là không, hay là mình cũng chẳng đến chùa nữa. Thế thì cái cách đó thì bạn sẽ không phải là một Phật tử gọi là thật sự mà đúng nghĩa mà mạnh mẽ của nó. Tức là bạn là chỉ là gọi là lúc này lúc khác thôi, hời hợt thôi. Nhưng mà như Đức Đạt Lai Ma ngài nói, bạn có thể không bắt buộc phải làm Phật tử, nhưng khi đã làm Phật tử thì bạn phải là một người Phật tử rất là chân thành, đấy, rất là chân thành. Oh yeah. So we will say the refuge and bodhicitta lines prayer that is on page 1, and we will say in Tibetan. After 3 times saying the refuge and bodhicitta lines, then we will in page 4 there is a mantra Tayatha Trang Kate 4 ạ. Kate. Tayatha Kate Kate. We'll chant that before I start this evening's main topic. Thế là bây giờ chúng ta sẽ tụng cái tướng tạng, cái bản quy y phát tâm Bồ đề này, và sau đó thầy sẽ tụng theo thầy, và sau đó chúng ta sẽ tụng cái chú Gatte Gatte là chú Bát Nhã trong cái bài kinh Bát Nhã ở trang số 4. First is on the first page with refuge and bodhicitta, sangye chödang. Yeah. Then the next is the Tayatha Kate Kate. Mình sẽ tụng cái phần mà tiếng tạng mà ở cái chỗ quy y phát tâm Bồ đề phần đầu ấy ạ. Sau đó mình sẽ tụng chú Bát Nhã ở trang 4. Sangye chödang soji chonam la chanjo pardo dane japso che dage jinso jebe sonam ji dola penje sanje dopajo sanje chödang soji chonam la chanjo pardo dane japso che dage jinso jibe sonam ji dola penje sanje dobasho sanje chödang soji chonam la chanjo pardo dane japso che dage jinso jibe sonam ji dola penje sanje dobasho.
Taya ta gate gate para gate para sam gate bo de so taya ta gate gate para gate para sam gate bo de so taya ta gate gate para gate para sam gate bo de so taya ta gate gate para gate para sam gate bo de so taya ta gate gate para gate para sam gate bo de so taya ta gate gate para gate para sam gate bo de so
Oh yeah, thank you. So up to here is really very much adding a little bit from yesterday's that I share the importance of setting positive, right motivation in our daily lives with the refuge, and basically some of those are repeated again because that is important. Okay, yeah. Thế thì tối nay là tôi nhắc nhở lại và tôi cũng có bổ sung một chút để nhấn mạnh với các bạn rằng cái điều quan trọng mà khi chúng ta phải phát khởi cái động cơ đúng đắn để trong cái cuộc sống của mình, đó là cái điều quan trọng. So to practice Buddha Dharma, to live our lives according to the teachings of the Buddha, Buddha suggests to his 5 disciples, the first 5 disciples, when Buddha gave his first teachings, the 4 Noble Truths that we are studying. Buddha suggests we should have a middle way life. Our lifestyle should be in a middle way. Middle way in the sense not too extreme, free from two extremes. Oh yeah, thank you. Để chúng ta có thể thực hành đạo pháp của Đức Phật và để chúng ta có thể sống theo như lời dạy của Đức Phật, thì Đức Phật khi mà Ngài truyền dạy cái pháp tứ diệu đế cho 5 cái vị học trò đầu tiên ấy, Ngài đã dạy rằng là chúng ta cần phải sống một cuộc sống gọi là trung đạo, theo cái con đường trung đạo. Trung đạo nghĩa là chúng ta không cực đoan và chúng ta gọi là phải thoát khỏi 2 cái trạng thái cực đoan. So what are the two extremes lifestyle that we should avoid? The first extreme is extreme of indulging. That word is very important. Indulging sense pleasures. In other words, all our times, all our energies, all our resources dedicate to make sense pleasures, shapes and colors, smells and tastes, tactiles, make these very, very comfortable. Entire our energy, resources, time, if we spend to have just sense pleasures, that kind of lifestyle is not suitable to practice Buddha Dharma. The other lifestyle, which is extreme, that is neglecting basic necessities, food, shelter, medicines, and friendships. If we neglect, just not to pay attention, not to give time to have those, that will, again, that kind of lifestyle is not suitable to practice Buddha Dharma. So to have a middle, not all the time indulging sense pleasure to make that happen, or completely ignore basic necessities. To avoid those two extreme lifestyles
is suitable to practice Buddha Dharma. And it is important. Buddha said right at the beginning, when he started to teach his first 5 disciples. And it is very, very interesting how the background is set before he gave the actual teaching. Thế thì hai cái trạng thái cực đoan đó là gì? Trạng thái đó là khi mà chúng ta gọi là cứ chỉ tìm thấy cái niềm vui của những cái cảm nhận của giác quan và cái gọi là những cái mình tích lũy của cải, thì cái trạng thái đó ấy là chúng ta thích, gọi là tích lũy của cải rồi để nó thỏa mãn những cái gì gọi là về cái thỏa mãn của những cái giác quan bên ngoài thôi. Ví dụ như chúng ta dùng hết tất cả những nguồn lực của chúng ta để chúng ta làm những cái gì nó thuộc về gọi là để có những cái hình sắc màu dáng mùi vị, rồi tất cả những cái gì mà để mà chúng ta thích thú với nó, và chúng ta dành toàn bộ những cái thời gian, tâm trí của mình, nguồn lực của mình để mà thỏa mãn những cái thuộc về giác quan đấy, thuộc về gọi là mắt, tai, mũi, lưỡi, mà để mình nhìn, mình ngửi, rồi mình ngắm nhìn rồi hưởng thụ những cái cách như vậy ấy. Ai mà sống như vậy thì nó sẽ không phù hợp để thực hành đạo pháp, bởi vì họ dồn toàn bộ tâm trí, thời gian, nguồn lực, họ thích thú với những cái mà cảm nhận, thỏa mãn những cái cảm nhận của cái giác quan, những cái gì gọi là hình dáng đẹp đẽ, hình thức đẹp đẽ, hay là mùi vị dễ chịu hay gì gì đó, là những cái thỏa mãn đó thì sẽ không phù hợp để thực hành đạo pháp. Nhưng ở một cái cực kia, cực thứ hai, đó là một cái con người lại gọi là bỏ quên hoàn toàn, chối bỏ hoàn toàn, và không hề chối bỏ hoàn toàn tất cả những cái nhu cầu cần thiết căn bản nhất. Ví dụ như những cái gì thuộc về gọi là thực phẩm, sự sức khỏe, an toàn, rồi tình bạn, rồi những cái gì mà gọi là cái nhu cầu căn bản nhất của con người, thì chúng ta lại chối bỏ nó, chúng ta lại gọi là bỏ quên nó. Thì những người này cũng không phù hợp để thực hành đạo pháp. Cách sống như vậy cũng không phù hợp để thực hành đạo pháp. Mà cái cách sống mà mình chối bỏ ngay cả những cái nhu cầu tự nhiên cần thiết nhất thì nó cũng không phù hợp để thực hành đạo pháp. Và Đức Phật đã nói điều này ngay từ những giây phút đầu tiên Ngài dạy. Trước khi Ngài dạy những bài pháp, thật sự dạy các bài pháp, thì Ngài đã xác định như vậy là chúng ta phải tránh hai cái cực đoan này. We don't have that much risk to fall into this extreme of neglecting basic necessities. But at the Buddha's time, there are these ascetic practitioners who just ignore even clothing and sleep and so forth. But our time now, we don't have that kind of risk. What we have risk is on this side, indulging sense pleasures, constantly chasing to have a sense pleasures. That's what we have a risk. So therefore, pay attention. Because cultivating concentration, living ethical life, cultivating, developing wisdom needs time, needs energy, needs resource. If all our time, energy and resources just dedicate for the sense pleasure, then there's nothing left time to develop concentration, live ethical life. Nothing is left there. Not only that, chasing sense pleasure is like a bottomless pot.
in the bottomless pot, no matter whatever we pour, there's no time to fill. All the time goes down. Though we need sense pleasure, the term that I used earlier, indulging, that word is important. Indulging. Indulging in the sense constantly chasing to have a sense pleasure. Constantly. And whatever we have, there's no sense of such. There's no sense of the contentment. Constantly chase the second one, third one. Like the modern those big companies they do. They will produce us. For example, Apple. They will produce every year maybe 2-3 different models, and we chase. I have a model 13 now. I want to have 14, and next year definitely they will produce 15 or 16. Constantly chasing that. There's no end. So have a mental strength to have a deep sense of contentment, what you have got. If we are lack of contentment, no matter what we have got, there's no satisfaction. There's no satisfaction. More and more we need. That is the nature of sense pleasure. Sense pleasure. Chúng ta không cần phải rơi vào cái trạng thái là chúng ta chối bỏ những cái nhu cầu cần thiết căn bản. Có rất nhiều người khi mà họ đi vào đạo Phật và họ áp dụng thực hành đạo Phật ấy, thì họ chỉ có đạo Phật và chỉ có thực hành thôi. Họ chối bỏ ngay cả không để ý đến cái việc là mình cần quần áo nữa. Thậm chí là cái căn bản nhất là cái quần áo của mình cũng không thèm để ý nữa. Thế thì thật ra ấy là chúng ta khi mà chúng ta nói đến cái việc là chúng ta sống như thế nào để thực hành đạo Pháp ấy, thì chúng ta phải sống là chúng ta dành thời gian để chúng ta sống về cái con đường đạo đức sống, cái con đường mà cái tâm của mình nó định tâm và trí tuệ. Ba cái điều đó là cái cách mà chúng ta sống. Còn nếu như cái cực kia mà không phải là những cái người mà đã chối bỏ rồi, nhưng mà lại có những cái người khác ấy, những cái cực kia ấy, thì lại bao nhiêu thời gian, bao nhiêu năng lượng và bao nhiêu nguồn lực ấy, thì đều chỉ để dành để làm sao mà cho mình có một cái thỏa mãn của những cái giác quan bên ngoài thôi. Thế thì khi mà mình đã dành hết cả thời gian, năng lượng và nguồn lực của mình để mà mình tìm những cái thỏa mãn của cái giác quan như vậy ấy, thì nó sẽ chẳng còn gì nữa để mà chúng ta làm gì còn thời gian với năng lượng với lại nguồn lực nữa để mà bảo là thực hành đạo Pháp. Thế thì nó không còn cái này, mình đã dùng cái này cho cái kia rồi thì tất nhiên mình không thể có để mà mình dành thời gian với lại năng lượng để mà mình thực hành đạo Pháp được. Mà cái việc mà chúng ta chạy theo để thỏa mãn những cái giác quan ấy thì chúng ta còn như là một cái gọi là một cái bình không đáy. Bởi vì chúng ta sẽ chạy theo nó, chúng ta sẽ không bao giờ thỏa mãn được. Vì chúng ta sẽ luôn luôn phải tìm kiếm nó, luôn luôn phải săn đuổi nó, luôn luôn phải tìm cái cảm giác mới để mà nó được thỏa mãn những cái giác quan của mình. Thế thì ở đây ấy, tôi nói là cái từ mà giống như chúng ta bị say mê chìm đắm vào đó. Tức là chúng ta cứ liên tục cần những cái mới, cần những cái gì để mà nó thỏa mãn những cái giác quan của mình, thỏa mãn những cái niềm vui đó của mình. Ví dụ như chẳng hạn như là Apple ấy, thì các bạn biết là mỗi năm
họ lại đưa ra hết cái model này mới 15, 16 gì rồi sẽ dần dần là họ đưa ra thường xuyên liên tục và chúng ta thì chạy theo nó. Chúng ta có cái 15, khi có cái 16 thì chúng ta phải muốn có cái 16 chúng ta mới thỏa mãn. Thế thì nó sẽ không bao giờ có một cái kết thúc cả. Nó là cái mãi mãi chúng ta cứ bị dẫn theo, chúng ta cứ phải đi tìm kiếm những cái bên ngoài đó để thỏa mãn. Thế thì cái chính yếu là chúng ta phải làm sao để phát triển cái tâm thức của mình, để mình có một cái sự gọi là hài lòng với những gì mình có, chứ không phải chạy theo có những cái khác để mà tìm thấy được cái thì mới cho rằng là mình mới có được cái thỏa mãn. Nhưng nếu như bạn mà không có một cái cảm giác là bạn có cái gì, bạn hài lòng với cái đó ấy, thì bạn không bao giờ thỏa mãn được đâu. Dù cho bạn có chạy mải miết hết cái này đến cái khác, nhưng bạn sẽ không bao giờ thỏa mãn, bởi vì bạn sẽ luôn luôn cần cái khác, cần cái mới, và bạn luôn luôn chạy như vậy. Nhưng cái cảm giác mà bạn biết đủ, bạn biết là bạn hài lòng với những gì bạn có, và thì nó mới là cái việc mà nó mang lại cho bạn một cái sự gọi là thoải mái. Mình không cần phải săn đuổi, phải chạy theo tất cả những cái mới mẻ, có thêm cái này tích lũy thêm cái kia, không phải. Mà chúng ta không cần là cứ phải có thêm có nữa, không phải. Thế thì đó là cái việc mà nếu như các bạn để cho cái việc là mình cứ tham muốn được thỏa mãn những cái đắm chìm vào, say đắm vào những cái mà để thỏa mãn những cái giác quan bên ngoài ấy, thì cái tâm của chúng ta ấy là nó sẽ thúc chúng ta là cứ càng ngày càng muốn nữa, cần thêm nữa. Và đó là cái bản chất của tâm, mà khi chúng ta đi tìm kiếm những cái niềm vui từ những cái giác quan bên ngoài. So, what is helpful, useful as a human beings, as a follower of the teachings of the Buddha, to have the awareness of how lucky, how fortunate that I am, being born as a human, have the human facilities externally, internally have this rich human emotions, sophisticated human intelligence, and there are many external supports to enrich this internal richness. And under that kind of situation, then, have the consistency to practice Dharma. So in this case, practice Dharma, which we started yesterday evening, to build, cultivate degrees of calm, clear, stable mind. Whatever meditation that you use, breathing meditation, chanting meditation, walking meditation, whatever meditation that you use, it is up to the individual. Some individuals prefer breathing meditation. Some individuals prefer walking meditation. Some individuals prefer chanting meditation. Whatever that meditation, which I will not go one by one, these are readily available in the many different, the ways. But what is important here is to set your, the perimeter. How often that you can do, how long that you can do. Then, have this kind of continuation. Do it. Some days may find it difficult, accept it, but next day pick up that. So our general state of mind,
to have this kind of qualities of stillness, and same time qualities of clarity. When these two qualities, stillness and the clarities, are present within our mental states, then other qualities like love, compassion, altruism, tolerance, they will grow relatively easily. If our basic general state of the mind is not in that kind of shape, the other mental qualities will struggle to grow. That I mentioned yesterday. Excuse me, Rinpoche, what is the last sentence? The obstacle. Struggle means feels very difficult to cultivate love, compassion, altruism, those qualities, if our basic mental state is not in that kind of quality, stillness and the clarity. Thì khi mà chúng ta tự hỏi là chúng ta mới hiểu là cái gì là tổn hại và cái gì là hữu ích, thì chúng ta đi theo lời dạy của Đức Phật ấy, là chúng ta phải ý thức về cái việc là chúng ta đã may mắn như thế nào được sinh ra làm một con người. Con người của chúng ta ấy có những cái tình cảm rất là phong phú và có cái khả năng trí tuệ nó rất là cao. Thế và chúng ta có thể là có một cái, nếu như mà chúng ta có thể có được một cái sự thực hành đạo pháp mà nó bền bỉ, nó liên tục ấy, thì chúng ta có thể là tạo dựng và trưởng dưỡng những cái trạng thái mà rất là sáng suốt, rất là an bình trong tâm của mình. Thế thì để thực hành ấy, thì chúng ta có một số người có rất nhiều phương pháp để thực hành. Ví dụ như các phương pháp thiền, như là có người thì thích ngồi thiền, có người thì thích thiền hành, tức là vừa đi vừa thiền. Có người thì thích vừa tụng chú và thiền, tức là thiền trong lúc cái âm thanh mà khi mà mình tụng chú. Thì mỗi người chúng ta sẽ có người cảm thấy mình hợp với cách thiền này, và có người sẽ cảm thấy mình hợp với cách thiền kia. Thì mình có thể thực hành theo cái cách đó. Thậm chí là chúng ta có thể thực hành trong lúc thì có những người là thiền đọc nữa, tức là vừa đọc mà chú tâm vào đó để thiền nữa. Thế thì cái điều đó là những cái đó là rất là quan trọng, và rất là quan trọng là bạn hãy gọi là xác định cho mình một cái gọi là lộ trình. Tức là thầy nói đây là một cái pyramid, tức là một cái hình tháp ấy, tức là cái nỗ lực, cái lộ trình để mình cố gắng ấy. Thì là ví dụ như bạn hãy đặt câu hỏi là mình có thể thiền thường xuyên như thế nào, mình có thể thiền trong bao nhiêu lâu. Thì ví dụ như mình đã xác định rồi là mình bảo mình sẽ thiền như thế nào đó trong bao lâu đó, và thường xuyên như thế nào ấy, thì mình sẽ tiếp tục để mà mình sau đó mình hãy tiếp tục mà mình thực hành theo như vậy. Có những ngày chúng ta sẽ cảm thấy là cái việc thực hành của chúng ta nó trở nên khó khăn, thì chúng ta hãy chấp nhận nó, điều đó rất là bình thường. Thế có những cái lúc mà khi các bạn thiền thì cái gọi là cái phẩm, gọi là cái điều mà nó đạt được ở trong cái thiền mà nó sẽ khởi sinh ấy, là chúng ta sẽ cảm thấy có một cái trạng thái rất là tĩnh lặng và rất là rất là sáng ở trong cái khi chúng ta ở trong thiền. Thế thì trong suốt và rất là tĩnh lặng, thì khi mà chúng ta thấy hai cái phẩm chất này nó bắt đầu chúng ta bắt đầu thấy nó ở trong cái trạng thái tâm thức của mình, nó hiện diện ở trong trạng thái tâm thức của mình ấy,
thì cái lúc đó những cái thời trên cái nền tảng của cái sự tĩnh lặng và sáng suốt đó thì chúng ta mới có thể trưởng dưỡng được những cái phẩm chất thiện để mà nó ở trong tâm mình, như là những cái gọi là cảm xúc của cái lòng từ bi, yêu thương, thấu hiểu, vị tha, vân vân. Nếu như tâm của chúng ta mà không ở trong cái trạng thái tĩnh lặng và sáng trong suốt, sáng trong như vậy ấy, nó không hiện diện ở trong tâm mình ấy, thì sẽ rất là khó khăn để chúng ta có thể tạo lập được những cái phẩm chất thiện của tâm, đó là từ bi, yêu thương. Vì nếu nó không tĩnh lặng, nó không sáng trong thì rất khó để chúng ta trưởng dưỡng được, là chúng ta tạo dựng được sự từ bi, yêu thương, thấu hiểu, vị tha, những cái phẩm chất thiện đó. So, for us, having like all of you have families to take care, jobs to look after, and many other commitments. Under that kind of lifestyles, it might be very difficult to cultivate fully developed concentration, such as shamatha, calm abiding. It might be difficult, but it is not impossible. It is possible, but it may be difficult, fully developed. But what is not difficult and what is possible is all of us can experience, can develop certain degrees of stillness and the clarity. Certain degrees of stillness and clarity. That means, we can develop, we can experience our general states of mind not to be easily disturbed by the external events or internal mental activities such as past memories, futures, hopes and wishes, not to be easily disturbed by them. That kind of stillness can develop. So, as a follower of the teachings of the Buddha, it is, for one's own benefits and benefits for the others. Give little bit time from 24 hours that we have, and 7 hours, 8 hours, we have a good sleep. But the remaining, we work and do social activities. But from there, we should take at least 15 minutes a day. Just 15 minutes. Not hours, not half an hour, just 15 minutes. That is think about, that is present to yourself. Every day you give present to yourself. Not Christmas present, not birthday present, but every day to give 15 minutes to yourselves. Ideally in the morning, if that's difficult, at any time during the day, to build that kind of mental qualities. You will feel after 2, 3, 4 weeks after, you will feel some positive things is taking place in your mind. It is said in the Buddhist scriptures, when the causes and conditions are present, nobody can stop the result. Nobody, even Buddha, can't stop the result. That's a natural law. Natural law. So think,
we're talking about out of the three, concentration. I'm not saying too much philosophical points, blah, blah, blah. I'm just talking about something practical that we can do in our daily lives, that we can benefit immediately. Although experiencing enlightenment, liberation might be great, but that might be a little bit long way for us here. What is not a long way from us is to experience these mental qualities, calmness, stillness. Yeah, so that is the important point that I would like to share with you. Tất cả các bạn đều có gia đình, có công việc, có rất là nhiều bổn phận mà các bạn phải giải quyết. Cho nên nó sẽ khá là khó khăn cho các bạn để các bạn có thể phát triển được những cái định tâm, samadhi hay là calm abiding, nghĩa là cái định tâm của mình. Nhưng khó thì khó, nhưng không có nghĩa là không thể. Tất cả đều có thể. Tất cả chúng ta đều hiểu rằng là khi chúng ta luyện tập thì nó vẫn có thể được. Và tất cả chúng ta nếu như chúng ta mà trải nghiệm để mà chúng ta có được, chúng ta luyện tập để chúng ta có thể có được những cái gọi là một cái mức độ nào đó của một cái trạng thái tĩnh lặng và sáng của tâm, sáng trong của tâm. Cái trạng thái đó nghĩa là khi chúng ta có được cái trạng thái đó nghĩa là chúng ta không dễ dàng bị gọi là của những cái chuyện mà của quá khứ, của tương lai, những cái hy vọng này, hy vọng kia, nó cứ làm cho xáo trộn tâm của chúng ta, nó làm tâm của chúng ta nó cứ cảm thấy bị phiền nhiễu, bị bấp bênh, bị làm gọi là cảm thấy nó phiền trong tâm mình, nó không an ổn được. Thì nếu như chúng ta có được một cái trạng thái tĩnh lặng và sáng trong ấy, thì cái tâm của chúng ta nó sẽ không dễ bị những cái câu chuyện quá khứ, tương lai, hy vọng nó quấy nhiễu. Cái sự mà tĩnh lặng với lại cái sự tĩnh lặng và sáng suốt đó ấy, thì nếu như chúng ta mà tạo lập được, phát triển được một chút thì nó sẽ chính là cái lợi ích rất nhiều của cái từ cái việc mà chúng ta của một người Phật tử mà thực hành. Thế thì chính vì thế nên chúng ta hãy nên dành một chút thời gian cho cái việc thực hành này. Chúng ta dành một chút thời gian thôi. Thì ngoài ra chúng ta vẫn còn 7-8 tiếng để chúng ta ngủ mà. Cho nên là từ cái 7-8 tiếng để ngủ này thì nếu như chúng ta cả ngày bận bịu rồi ấy, không còn thời gian nữa thì từ cái 7-8 tiếng mà chúng ta định dành để ngủ đó, chúng ta hãy dành ra mỗi ngày ít nhất khoảng 15 phút thôi. Thì cái 15 phút này chúng ta hãy trao cho mình như là cái món quà tự mình tặng mình ấy. Không cần phải chờ đến Noel hay là đến sinh nhật, mà chúng ta hãy tự tặng mình mỗi ngày 15 phút. Vào buổi sáng hoặc là bất cứ thời gian nào trong ngày mà nó phù hợp với cả các bạn, để chúng ta có thể gọi là dành để thực hành, để chúng ta tạo dựng được những cái điều mà tốt đẹp trong tâm mình, những cái phẩm chất của tâm mình. Thì sau đó chừng độ các bạn thực hành như vậy hàng ngày thì chỉ đến khoảng 2-4 tuần sau là các bạn đã thấy có những sự khác biệt rồi. Thế thì điều này là được ghi ở trong kinh của Phật dạy như vậy, tức là khoảng vài tuần như vậy là đã có kết quả rồi. Và khi trong kinh Phật có nói rõ như thế này này, khi các bạn đã tạo một cái nhân thì chắc chắn cái kết quả sẽ đến. Khi đã tạo một cái nhân rồi thì cái quả chắc chắn sẽ đến. Và khi đã tạo nhân, đã tạo thì không còn ai có thể ngăn được là cái quả nó sẽ đến, kể cả Đức Phật. Đức Phật cũng không thể ngăn được. Cho nên khi bạn đã tạo một cái nhân lành, chắc chắn là phải có một cái kết quả rồi. Thế thì tôi không muốn dạy các bạn hay là nói với các bạn quá nhiều về triết học, bla bla bao la này khác.
tôi chỉ nói với các bạn những cái điều mà rất là thiết thực mà các bạn có thể áp dụng và thực hành ngay trong cuộc sống của các bạn. Bởi vì cái việc mà gọi là giải thoát giác ngộ ấy, thì nó rất là tuyệt vời, nhưng mà nó là một cái con đường rất là dài, rất là xa. Trong khi nếu bạn có được cái sự tĩnh lặng và sáng trong, sáng suốt của tâm ấy, thì nó là cái lợi ích hàng ngày ngay sát sườn của các bạn, và trạng thái tâm của bạn, các bạn sẽ được hưởng lợi từ nó, và điều này là rất là quan trọng. So yesterday evening, I briefly touched on the path that Buddha taught, that us free from suffering and the origins of suffering is in three: Shila, Samadhi, and Parnya. Shila is ethics, Samadhi is concentration, and Parnya is wisdom. So far we have shared with you not any detail, but briefly, more in a practical level, the second one, Samadhi, concentration. So I'm going to briefly touch on the first one, Shila, ethics. That is very much related to this earlier that I mentioned. As a human beings, we should have the mental strength, intentionally not going to cause harm to any living beings. Shila has strong connection. Ethics has strong connection with that motivation. And Shila, ethics, in the West, I'm sure in here too, in the West, there have been hundreds of years of discussion, debate, argument. How can we define what is Shila and what is not Shila? Although they don't use Shila, ethics. Lots of debates still carry on, those scholars. What is ethics? What is ethical action and what is not? For the Buddhist, it is very, very clear. Demarcation is very clear. What is ethics and what is non-ethics? Whatever action that we do, if that action is causing directly or indirectly, immediately or long-term, causing harm to others. Others can be one living beings or can be many. If that action is causing, it can be physical action, it can be verbal action, it can be mental action. If that action is causing pain and difficulties, immediately or long term, that action is unethical. That's very clear. So, as a Buddhist, our action, whatever action we do, even in our own room, whatever action we do, it always has some kind of implication to others. So therefore, quite often, Buddha himself and the Buddhist masters have said, the entire teachings of the Buddha is rooted, based on compassion. Whether it's clear, very deliberately stated or not, entire Buddhist teachings, some of
very extensive teachings, or some are just one or two verses. Entire teaching is based on compassion. So therefore, without taking into considerations well-beings of others, there isn't that much that we can talk about ethics. Ngày hôm qua thì tôi có đề cập một chút về cái phần mà Đức Phật dạy về việc là làm sao để chúng ta gọi là diệt khổ, thoát khỏi khổ đau. Thì chúng tôi có nói về về Sila, nghĩa là giới, hay là về đạo đức, về Samantha, nghĩa là concentration, tức là định tâm, và về Papana là cái trí tuệ. Thì tôi cũng không chia sẻ với các bạn về gọi là chi tiết nhiều quá, mà tôi chỉ nói những gì tóm lược thôi. Thì Sila nghĩa là giới nghĩa là những cái nguyên tắc về đạo đức sống. Thì như là một con người thì chúng ta sẽ phải có những cái, chúng ta phải xác quyết về cái gọi là cái tâm ý của chúng ta, không bao giờ chúng ta làm việc tổn hại đến người khác. Thế thì đạo đức ấy là những cái vấn đề mà đạo đức, những cái về đạo đức ấy là vẫn còn là nó phải là một cái gọi là chúng ta sống bằng đạo đức là một cái động cơ mà chúng ta phải xác quyết nó rất là mạnh mẽ trong mình, nghĩa là ta sẽ sống bằng đạo đức. Thì ở phương Tây ấy vẫn còn từ hàng bao nhiêu trăm năm nay ấy, người ta đã vẫn còn tranh luận về cái việc là cái gì là đạo đức và cái gì là không đạo đức. Vì họ vẫn nói rằng cái hành động như thế nào là đạo đức, hành động nào là không đạo đức, và người này vẫn cho rằng cái này là đạo đức, người kia vẫn cho rằng cái đó không phải đạo đức. Người ta vẫn còn tranh cãi với nhau, tranh luận với nhau. Nhưng trong đạo Phật thì những cái nguyên tắc này đã được xác lập rất là rõ ràng. Đạo đức, điều gì là đạo đức và điều gì là không có đạo đức thì nó rất là rõ ràng thôi. Ví dụ như tất cả những cái gì mà gọi là trực tiếp hay là gián tiếp, ngay lập tức hay là về lâu dài, sinh ra những cái tổn hại, tạo ra những cái nỗi đau, tạo ra những cái khó khăn trở ngại cho người khác bằng cái lời nói, bằng cái hành động, bằng cái tư duy, thì điều đó là không là gọi là không có đạo đức. Và ví dụ như đạo Phật ấy, thì tất cả những cái hành động nào của chúng ta nó đều có cái tác động đến người khác cả. Thì chính vì thế nên là những vị thầy của đạo Phật ấy, đều dạy rằng toàn bộ tất cả những gì mà Đức Phật dạy chúng ta ấy, đều dựa trên cái tâm từ bi. Thế thì kể cả những cái lời dạy của Đức Phật, mà những cái lời dạy mà nó rất là gọi là chúng ta phải học rất là tỉ mỉ, rất đầy đủ, rất là gọi là rất là chi tiết, thì cũng dựa trên là để dạy cho chúng ta về tâm từ bi. Hoặc là những cái bài dạy mà Đức Phật chỉ dạy vài câu kệ đơn giản thôi, cũng đều là tất cả đều là dựa trên cái việc là để dạy cho chúng ta về tâm từ bi, về làm sao để chúng ta trao ra những điều tốt đẹp cho người khác. So when we talk about living ethical life, we have to start from the small things to live ethically. Small things. We will not kill another human beings. I hope not. There's not that much risk. But what is the risk? Have an unethical life. For example, nowadays, on this 21st century, we all have gadget, mobile, or any.
we constantly gossip, comments, chats, without that much purpose. Hardly any purpose. Buddha said, ideal gossip. Buddha's time, there's no mobile phone to chat. Even just 15 years ago, no. It is recent phenomena. It sounds very harmless, but it is not. It is not. Buddha said, here, out of 3 ethics, right speech is important. So right speech, that includes chatting in the social media too. So, simply just commenting, gossiping for others, whatever, not very healthy. Not very healthy. Individually, not healthy. Just spending time, energy, resource, click, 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 click. And collectively, society gets more tension. Not very helpful to ourselves, to our family members, and so on and so forth. So when we talk about living ethical life, don't think becoming monks and nuns. No. You can live with a lay life. But within the lay life, you can have a very, very ethical lifestyle. And that starts from the basic small things. Improvement should make from the small things, not from the big things. Yeah. Khi chúng ta nói về cái cách sống là một cuộc đời có đạo đức ấy, thì chúng ta hãy nói bằng những cái, kể cả những cái điều nhỏ nhặt, ví dụ như tôi cũng hy vọng là chúng ta sẽ không bao giờ nói là chúng ta sẽ giết người, đúng không? Ta sẽ không bao giờ đi giết ai đó, tôi hy vọng là như vậy. Nhưng mà có những cái điều nhỏ như ví dụ như ngày nay chúng ta ở thế kỷ thứ 21 ấy, ai trong chúng ta hầu như cũng có cái điện thoại cầm tay. Và cái điện thoại cầm tay này rồi chúng ta lên mạng xã hội, chúng ta bắt đầu cứ có cái điện thoại ở trong tay là chúng ta chat với hết người này đến người khác. Chúng ta nhận xét cái này, nhận xét cái kia. Thế thì tất cả những cái mà cái việc đó chúng ta nghĩ rằng nó không tổn hại, nhưng thật ra là không phải là nó không gây tổn hại. Trong 3 cái điều về đạo đức ấy, Đức Phật dạy đầu tiên là cái gọi là về chánh ngữ. Thì chánh ngữ này cũng bao gồm cả những cái ngữ mà chúng ta dùng ở trên mạng xã hội. Nhưng mà khi chúng ta gọi là chat ở trên mạng xã hội ấy, thì từng cá nhân chat nó đã không lành mạnh. Thế nhưng mà lại cả một cái, nó làm cho cả cái tập thể cũng không lành mạnh, xã hội và cấp độ xã hội cũng không lành mạnh. Bởi vì làm sao người ta nói, người ta bắt đầu phán xét người này, người ta bắt đầu thị phi người kia, người ta bắt đầu nói những cái lời này lời nọ mà nó không có hữu ích. Đấy, và nó tạo ra rất nhiều những cái căng thẳng. Đấy. Khi chúng ta nói về cái việc là sống một cuộc đời hạnh phúc ấy, thì chúng ta không cần phải nghĩ là chúng ta phải trở thành tăng hay là ni, mà chúng ta chỉ là những con người gọi là bình thường, sống trong xã hội, những người thế tục thôi. Nhưng chúng ta vẫn có thể sống một cái cuộc đời hạnh phúc, một cái cuộc đời đạo đức, bắt đầu từ những cái việc nhỏ.
Và khi chúng ta bắt đầu sống và làm cái gì đó, chúng ta ý thức làm cái gì đó, chúng ta phải luôn nhớ là chúng ta làm không phải là chỉ là nghĩ về việc lớn đâu, mà phải làm từ cái việc nhỏ và phải quan tâm từ cái việc nhỏ trở đi. Out of three actions, body action, speech, and mental, it sounds, compared to the other body and particularly body, speech sounds a little bit harmless. But in reality, speech is more harmful than the physical. Physical may cause physical pain. Speech will cause emotional pain to ourselves and to others. So it is very, very helpful, useful, be mindful when we speak, to restrain those senseless talks, to restrain, not involve. Even though, you may think, oh, that's all right, I have got 500 GB and my internet is free. Why not I send 2, 3, 4, on social media, social chat? That's not true. Because, as I mentioned earlier, I lived in the West, and I learned there are very nice, what you call the statements. Some of those, I'm sure here you have those, what you call them, ATM, card, you draw your money. Some ATM has a title, free money, but it is not free. What they're saying, if you draw, will not charge. But they will not say that. They will say, free money. So, if those, whatever network that you have, even though sounds, I can charge as much as I want because it's free, but you already paid with that. Energy is going with that. So, living ethical should not be think about some kind of monastic way of living. It is everyday way of living. Day to day, how to live our life ethically. That's important. Philosophical arguments are not that important for us at this stage. What is important is more practical, how to live ethically. Excuse me, ATM free money. Oh, that is my joke. In the UK, there are ATM places where they put the title free money. But it is not free. Money is your money, or they will charge you the interest. Yes. But just simply to draw the money, they will not charge. And therefore they said free money. Thế, ba những cái hành động mà của thân, của khẩu và của ý ấy, trong ba cái hành động ấy, cái hành động qua thân thể, qua lời nói và những cái hành động thật sự ấy, thì có vẻ như là cái lời nói nó không tổn hại, chúng ta cảm giác như nó ít tổn hại hoặc nó không tổn hại ấy. Nhưng mà thật ra cái lời nói là cái mà nó gây tổn hại nặng nề nhất, nghiêm trọng nhất. Bởi vì những cái tổn hại mà về thân thể thì nó chỉ làm cho chúng ta cảm thấy đau đớn về cái thân thể vật lý thôi, nhưng mà cái lời nói ấy, nó làm cho chúng ta bị đau đớn về mặt cảm xúc, tổn thương về mặt cảm xúc. Cho nên là
nó rất là hữu ích nếu như chúng ta luôn tỉnh thức về những cái lời mà chúng ta phát ra, những cái điều mà chúng ta nói ra, và phải từ bỏ tất cả những cái lời nói mà nó vô nghĩa, nó không có cái nghĩa lý gì thì chúng ta đừng có nói. Đấy, và đừng có mà giống như chúng ta bảo là bây giờ mình đang còn có mấy cái gì gì đó, rồi có mạng internet miễn phí rồi nọ kia, thôi mình lại lên mạng xã hội mình gửi cái này làm cái kia nói cái nọ. Thì ví dụ như thầy nói là những cái đó nó không có mang lại lợi ích gì cho ai, nó vô nghĩa. Bởi vì khi mà thầy sống ở phương Tây ấy, thì nó có những cái máy rút tiền, máy ATM mà nó lại để chữ là tiền miễn phí, rút tiền miễn phí, nhưng mà thật ra nó có phải miễn phí đâu, mà tức là cái tiền thì vẫn là tiền của bạn, chỉ có điều là khi bạn rút tiền đó thì người ta không người ta không bắt bạn trả cái phí rút tiền thôi, chứ có phải là tiền miễn phí đâu, nhưng mà người ta lại viết như vậy ấy. Thế thì cái mà gọi là khi mà chúng ta thấy rằng là có những cái nó không có cái nghĩa lý gì trong đó cả, nó không thật sự có lợi ích, thì chúng ta không dùng những cái cách nói năng như vậy. Thế không dùng cái cách là nói nó không thật mà nó không có lợi ích như vậy. Thế thì khi mà chúng ta sống cái cuộc đời mà gọi là đạo đức ấy, thì không nhất thiết là cứ phải những vị tăng trong tu viện mới rồi chúng ta phải vào trong những cái thời gian mà chúng ta đi vào tu viện hay gì đó, không phải, mà là nó là cái cuộc sống thực này, cuộc sống hàng ngày này. Và ấy, cái điều đó nó rất là quan trọng, là tức là làm sao để chúng ta có thể thực hành cái cách sống đạo đức trong cái cuộc sống hàng ngày. Oh yeah. So I will not touch on third one, which is Panya wisdom, because we intend to have online live teaching. Sometimes when these things are arranged, then you can join from your comfortable sitting room, wherever. You can join that. So therefore, I'm going to stop here, because I'm sure you may have exhausted. I myself exhausted a little bit, and the organizers also have exhausted. So under that situation, if I continue blah blah blah, it will be not that much productive. So I'll leave it here, and we will once again conclude this evening, and in fact, this teaching program with saying the dedication in page 6. Hôm nay tôi sẽ không đề cập đến phần về trí tuệ, bởi vì là chúng ta sẽ có cái chương trình học online, và các bạn có thể tham gia vào chương trình học đó, chương trình học online đó, ở một cái nơi mà các bạn có thể ngồi rất là thoải mái, tiện nghi, và lên mạng để nghe, để cùng tham gia những cái lớp học đó. Thế thì tôi biết là bây giờ là các bạn cũng đều mệt mỏi rồi. Tôi cũng mệt mỏi này, và người tổ chức cũng mệt mỏi này. Thế cho nên là nếu như chúng ta cứ bla bla nói tiếp thì nó cũng sẽ không có tác dụng nữa. Cho nên là tôi sẽ dừng ở đây, và sau đây chúng ta sẽ tụng cái bài hồi hướng ở trang số 6. Thì em cũng xin phép giới thiệu với tất cả các anh chị là thầy sẽ dạy chương trình học online. Chúng ta sẽ học qua mạng Zoom. Chương trình tên là Nền tảng trí tuệ của Đạo Phật, là Foundation of Buddhist Thought. Thầy sẽ dạy vào tối thứ Tư hàng tuần từ 6 giờ rưỡi đến 8 giờ. Và tất cả những ai quan tâm học trong chương trình này là 2 năm, và sẽ được chia ra làm khoảng 4 học kỳ một năm, và sẽ có những kỳ nghỉ ở giữa các học kỳ đó, dựa theo những kỳ nghỉ của lịch của Việt Nam mình. Và giữa các kỳ nghỉ có thể là sẽ có những cái kỳ để nhập thất, để luyện thiền. Thế thì anh chị nào muốn tham gia học thì có thể gọi là gửi thư về, như là những cái email, những cái thông báo em đã chia sẻ rất là nhiều, là email là trà my
to you, to là chữ số 2 ấy, trà mi to you của gmail.com, hoặc là thu thủy himalayavietnam.org. Himalaya Việt Nam viết liền ạ, thu thủy cũng viết liền ạ, và .org là để đăng ký học theo, để nhận cái link Zoom để có thể tham gia học. Và ngày hôm nay là thầy mệt, là đương nhiên rồi, thầy dạy buổi này là buổi thứ 3 của ngày rồi, sáng dậy, chiều dậy, tối dậy. Oh yeah. So dedication on last page. Mình tụng bản hồi hướng ở trang cuối cùng, trang 6 ạ. Chanjo semjo rinpoche ma je panam jejo je je ba nyam ba me ba yang kone kongdo pe wa sho jambe pa che dara Kempa tang Gundo sambo Teya te shin de Teda gunji Jesu dalo che Kewa dita tamje rado Te somo shebe Gyawa tamje je Ngowa kangla chodo ngapa de Dagi gewe zawa di gunja Sangbo je rabdo ngowa je Kanre rawe korwe shinkamde Pendan dewa malu chungwe ne Chere sewa tenzin jaso yi Shabe side pado tenjo je Oh yeah, thank you very much to have this opportunity, and I would like to say a few words to the organizer this trip. One day down in the Karsa yesterday, Wagi yesterday. My Kesi Jazz, Tangbudo City. Ho Chi Minh. I'm starting to forget even the names of the city, and including today, 2 days here in Hanoi, organized by Ms. He and her supporters. They work extremely hard. It is not easy to organize this. It depends, rely on so many different, bits, and emotionally, physically, and family levels. It is not easy, but they wholeheartedly, they work very hard to bring me over here with my 2 colleagues and have these gatherings. So I would like to say sincerely thank you to Ms. He and all her supporters, and just to say, to express, my personally, and this trip is also part of the Sereme Thersam schools, with the monastery where I'm the abbot, and it has a school from the kindergarten all the way up to class 8, and the school needs a little bit support because of the
the cost. And so my two reasons I came here. The first and foremost is to share the Buddha Dharma, and along that to raise a little bit of fun. And Ms. Hare and their supporters was very, very helpful to that. So on my behalf, on the behalf of Ceremony Schools, three of us would like to thank all of you and also organizers. And we have a very, very small present as a token to say thank you to Ms. Hare and all her supporters. Hôm nay là buổi cuối nên thầy xin phép là có vài lời. Và đầu tiên là thầy nói chuyện với những bạn mà đã tổ chức chương trình này. Thì là Hải với lại nhóm bạn bè cùng hỗ trợ ở Sài Gòn và Hà Nội, và với tất cả các bạn mà tham gia vào nhóm tổ chức này đều đã rất là nỗ lực và làm mọi việc, dù rằng là ai cũng thế thôi, là khi làm việc thì vừa phải làm việc thật sự, lại vừa phải làm sao để quản lý cái cảm xúc của mình, rồi quản lý những công việc gia đình. Và như vậy là thầy biết là thầy có thể rất là gọi là chân thành là cảm ơn Hải và tất cả bạn của Hải đã cùng làm những việc này để có thể có được chương trình học. Thế và mời thầy cùng hai vị tăng của thầy sang đây để đến Hà Nội để giảng pháp. Thế và thầy muốn chia sẻ một cái việc thứ hai. Thầy là trụ trì, viện trưởng trụ trì của tu viện Seramay. Seramay là có trường của các vị tăng và cũng như là trường dành cho các vị tăng nhỏ từ cấp mẫu giáo. Thế và khi trường thì rất là mọi việc là hoạt động là nhờ sự hỗ trợ của các nơi thôi. Cho nên là khi thầy sang đây thì cũng có hai lý do thầy ca đến. Đầu tiên, lý do chính yếu là để giảng đạo pháp. Và thứ hai là thầy cũng có cái rất là may mắn là được Hải và các bạn cũng hỗ trợ để có những cái gọi là ủng hộ cho những cái chương trình đào tạo các thứ của trường, nhất là trường học dành cho các vị tăng nhỏ. Thế và thầy rất là cảm ơn tất cả những cái sự hỗ trợ đó, và thầy xin cảm ơn tất cả các bạn tất cả các bạn là với tất cả những gì mà các bạn đã gọi là dành cho thầy để và hỗ trợ cho tu viện như vậy. Và thầy có một cái món quà nhỏ và tặng cho Hải với lại ban tổ chức. And whatever dana, donation that you've given us, to me, to my two friends, this all go to the project, not personally, to go to the project. So you have given with your pure heart, and we are going to spend on the project. That is very, very clear. I want to make to you. Tức là thầy có một cái, em xin giới thiệu ngắn một chút là thầy có một cái dự án là thầy tạo lập những cái cách giáo dục hiện đại cho các vị tăng. Bởi vì hiện nay là có 400 mấy chục vị tăng ấy, thì 2/3 số đó là dưới 12 tuổi. Thì thường khi học đạo Pháp là phải đến 14-15 tuổi mới thật sự học. Thế, nhiều khi trên 15 tuổi mới thật sự học, nhưng mà sẽ có những vị tăng mà chưa được học về math này, về science, về toán này, về khoa học này, về tiếng Anh này, rồi về máy vi tính với lại những cái kỹ năng để mà gọi là kỹ năng để mà trình bày cái thứ hiện đại ấy. Thì tất cả những cái điều đấy nó sẽ có cái giới hạn khi mà các vị ra học rất là giỏi, nhưng mà khi đi hoằng pháp thì nhiều vị lại bị giới hạn về ngôn ngữ, giới hạn về những cái gọi là giáo dục hiện đại. Thế và cũng thứ hai nữa là thầy cũng nói là cũng có những cái phần mà có những vị thì khi mà vị trưởng thành thì vị lại quyết định là không có ở trong tu viện nữa mà đi ra ngoài đời, thì những cái giáo dục đó lúc đấy nó sẽ giúp ích cho người ta cũng có một khi vào đời có một cái gì đó để chuẩn bị để vào đời. Thế thì thầy cũng nói là tất cả những gì mà các bạn đã gọi là dana, nghĩa là trao tặng ấy,
cho thầy ấy, thì với một cái tâm rất thuần tịnh của các bạn là các bạn đã muốn gọi là cúng dường, thì thầy cũng tất cả những cái gì các bạn đã trao đi đó nó sẽ không bao giờ dùng cho một con người hay là những cái nhu cầu của một con người, mà nó sẽ dùng cho tất cả những cái dự án mà để trao những cái giáo dục hiện đại đó cho tất cả những cái vị và những cái dự án mà thầy đang làm cho tu viện và cho tăng chúng. Các em tổ chức lên đây, lên đây hả?